Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 4 tháng 8. Trong bản tin hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng có những yêu sách phi lý về chủ quyền với một số thành viên ASEAN ở Biển Đông, Nhật Bản và các quốc gia Đông Nam Á đã có một cuộc họp cấp cao nhất trí về tầm quan trọng của tự do hàng hải. Trong khi đó, Mỹ gần đây cũng tăng cường ngoại giao với các nước ASEAN nhưng khẳng định sẽ không buộc các nước này chọn phe giữa cuộc chiến Mỹ-Trung. Hoa Kỳ tiếp tục kêu gọi các nước thuộc khối EU chống lại Trung Quốc. Tuy nhiên, một số quốc gia châu Âu chọn cách đóng vai trò trung lập để quân bình cán cân lợi ích, nhất là kinh tế. Trong khi các nước châu Âu không dám phật lòng Trung Quốc, thì Litva lại trực tiếp đối đầu với siêu cường châu Á. Những thông tin đáng chú ý khác, Triều Tiên cáo buộc Anh khiêu khích khi triển khai tàu chiến ở châu Á. Hoa Kỳ gây sức ép ngoại giao với Nga. Iran hủy bỏ kế hoạch trao đổi tù nhân với Mỹ. Israel có thể đơn phương trả đũa Iran vụ tàu chở dầu. Xin mời quý vị theo dõi bản tin ngay sau đây. Hôm 3 tháng 8, Ngoại trưởng Nhật Bản và những người đồng cấp của các quốc gia Đông Nam Á đã nhất trí về tầm quan trọng của tự do hàng hải ở Biển Đông, nơi Trung Quốc có những yêu sách phi lý về chủ quyền với một số thành viên ASEAN. Trong cuộc họp trực tuyến với những người đồng cấp ASEAN, Ngoại trưởng Nhật Toshimitsu Motegi nhấn mạnh, Tokyo phản đối bất kỳ nỗ lực nào nhằm đơn phương thay đổi hiện trạng của Biển Đông bằng vũ lực. Ông Motegi nói, chúng ta phải duy trì và củng cố các nguyên tắc pháp quyền và minh bạch ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Vị Ngoại trưởng cũng nhắc lại sự ủng hộ của Nhật Bản đối với nỗ lực của ASEAN trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị ở Myanmar sau cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2 của quân đội nước này. Trong đó yêu cầu lực lượng vũ trang chấm dứt ngay lập tức bạo lực và tiến hành các đối thoại mang tính xây dựng giữa các bên liên quan. Bên cạnh đó, ông Motegi đã mời lãnh đạo các nước ASEAN tới Nhật Bản dự hội nghị thượng đỉnh vào năm 2023 để kỷ niệm 50 năm xây dựng mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Tokyo và Hiệp hội các nước Đông Nam Á. Các bộ trưởng cũng thảo luận về vấn đề tăng cường hợp tác ứng phó với đại dịch. Trong đó, Nhật Bản cam kết sẽ cung cấp nhiều liều vaccine hơn nữa và hỗ trợ hệ thống y tế cho các nước ASEAN. Đến nay, Tokyo đã cung cấp 9,6 triệu liều vaccine cho các quốc gia trong khu vực. Các quan chức cấp cao của Nhật Bản và ASEAN cũng nhất trí về tầm quan trọng của việc loại bỏ các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên. Trong khi đó, Mỹ gần đây cũng tăng cường ngoại giao với các nước ASEAN. Các chuyên gia đánh giá các chuyến thăm của giới chức cấp cao Hoa Kỳ đến khu vực này là thường xuyên một cách bất thường, nhằm dọn đường cho một liên minh chống lại Trung Quốc đang tranh hùng xưng bá. Trái với những nghi ngờ này, Nhà Trắng đã khẳng định sẽ không đưa ra bất kỳ lời kêu gọi chọn phe nào đối với các nước ASEAN khi tham gia các cuộc họp với lãnh đạo cấp cao của Hiệp hội. Cụ thể, trong tuần này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ họp 5 ngày liên tiếp với những người đồng cấp từ các quốc gia Đông Nam Á. Đây được xem là một phần trong chiến lược ngoại giao mới của chính quyền ông Biden nhằm tạo sức ảnh hưởng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Các quan chức cấp cao của Hoa Kỳ cho biết trong các cuộc hội đàm cấp cao này, Washington vẫn sẽ nhắc đến những mối quan ngại liên quan đến Bắc Kinh, bao gồm vấn đề vi phạm nhân quyền và sự bành trướng của Trung Quốc ở Biển Đông. Tuy nhiên, Hoa Kỳ sẽ không buộc các nước trong khu vực phải chọn bên nào trong cuộc đọ sức Mỹ-Trung đang diễn ra. Chính quyền Tổng thống Joe Biden vẫn ra sức chống lại Bắc Kinh, ngay cả khi Nhà Trắng vẫn mong muốn có được sự hợp tác của Trung Quốc và các nước khác ở khu vực Đông Nam Á, cũng như Đông Á, trong nỗ lực chống lại biến đổi khí hậu và giải quyết các vấn đề an ninh khu vực. Điển hình là sự bất ổn ở Afghanistan và cuộc khủng hoảng hậu đảo chính ở Myanmar. Giới chức cấp cao Mỹ còn tiết lộ về phiên họp thảo luận về các vấn đề Đông Á với sự tham gia của một số nước ở ngoài Hiệp hội ASEAN, bao gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc. Ngoại trưởng Vương Nghị, đại diện Bắc Kinh tham dự cuộc họp này. Ông Vương được xem là ngày càng quyết đoán và luôn tận dụng các cuộc gặp gần đây với Mỹ để bác bỏ các cáo buộc của Washington về vấn đề vi phạm nhân quyền và các sai phạm khác của Bắc Kinh. Có thể thấy Mỹ đang đổ nhiều tâm sức vào cuộc so kè với Trung Quốc, không chỉ ra sức thắt chặt tình hữu nghị với các quốc gia ở khu vực châu Á, Washington còn tranh thủ củng cố mối quan hệ với các đồng minh châu Âu. Tuy nhiên, để quân bình cán cân lợi ích, nhất là kinh tế, các quốc gia châu Âu chọn cách đóng vai trò trung lập. Theo NBC News, Tổng thống Joe Biden đã thuyết phục EU rằng Trung Quốc đang đặt ra thách thức với nền dân chủ phương Tây. Do đó, các quốc gia khối châu Âu, nhất là những đồng minh lâu năm của Hoa Kỳ, cần có sự đồng lòng để đối trọng với một quốc gia châu Á đang trỗi dậy mạnh mẽ. Ông Sailor Barton, người có sự nghiệp hơn 2 thập kỷ là đại diện ngoại giao của Anh và Liên minh châu Âu ở Trung Quốc đại lục, Hồng Kông và Đài Loan cho rằng, các đồng minh chủ chốt của Mỹ ở châu Âu nhìn thấy rõ cuộc đọ sức của Hoa Kỳ với Trung Quốc và họ cho rằng châu Âu không đủ sức tham gia cuộc chiến đốt tiền dài hơi này.
Do đó, một số quốc gia châu Âu đã cố gắng đi một con đường tinh tế hơn. Họ chỉ trích Trung Quốc về nhân quyền nhưng cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục vun đắp các cơ hội thương mại của mình, đồng thời bày tỏ quan điểm trung lập về cuộc xung đột địa chính trị đang leo thang giữa Washington và Bắc Kinh. NBC News cũng vạch ra với thị phần của miếng bánh kinh tế toàn cầu đang ngày càng thu hẹp, trong đó châu Âu cho thấy mình phụ thuộc nhiều vào Trung Quốc về thương mại hơn là Mỹ. Đồng thời, các quốc gia EU càng tỏ ra không tin tưởng vào khả năng của Washington sau 4 năm căng thẳng đối phó với Bắc Kinh dưới thời Tổng thống Donald Trump. Một số chuyên gia nói rằng điều này khiến EU đặt ra câu hỏi về triển vọng hợp tác với chính quyền ông Biden nhằm ngăn cản mối đe dọa trong tương lai mà Mỹ vạch ra, đó là sự chuyên quyền của Trung Quốc. Nhà Trắng cho biết đang triển khai chiến lược hợp tác, cạnh tranh và đối đầu với ông lớn châu Á, nhưng giới quan sát cho rằng Washington đang tập trung nhiều hơn vào hai vế sau. Trong khi các nước châu Âu không dám phật lòng Bắc Kinh, thì Litva lại trực tiếp đối đầu với siêu cường châu Á. Hai quốc gia này từ lâu vốn đã bằng mặt mà không bằng lòng, và sự rạn nứt giữa hai nước lại càng nghiêm trọng hơn đến từ những hành động vuốt mặt mà không nể mũi của Trung Quốc. Đầu tiên, một du khách Trung Quốc đã tự ý dỡ bỏ một đài tưởng niệm tại đồi thập tự, một biểu tượng của dân tộc Litva. Tiếp theo sau đó là cáo buộc về vụ rò rỉ dữ liệu vào tháng 9 năm 2020, cho thấy một công ty Trung Quốc đã thu thập bất chính thông tin về hơn 500 công dân của Litva. Lithuania ngay sau đó cũng đáp trả ăn miếng trả miếng bằng việc rút khỏi khối hợp tác 17+1 giữa Trung Quốc và Đông Âu, cũng như tăng cường quan hệ chặt chẽ hơn với Đài Loan bằng cách gửi vaccine COVID-19 và luân phiên mở các văn phòng đại diện. Quốc gia Baltic nhỏ bé với 2,8 triệu dân này không phải là nạn nhân duy nhất của Bắc Kinh, khi ngày càng có nhiều quốc gia Đông Âu khác cảnh giác trước cái gọi là tình thân của Trung Quốc. Tuy nhiên, Litva vẫn còn may mắn hơn láng giềng Ba Lan và Hungary, vốn được Bắc Kinh mạnh tay tài trợ các khoản vay khổng lồ. Theo đó, mức đầu tư của Trung Quốc vào Litva chỉ ở mức khiêm tốn 97 triệu đô la, do đó rủi ro về đầu tư từ Trung Quốc đối với quốc gia này là không đáng kể. Trong khi đó là một trong các quốc gia được Trung Quốc hậu thuẫn, Bình Nhưỡng luôn giữ lòng trung thành tuyệt đối với đồng minh truyền thống Bắc Kinh. Hôm 3 tháng 8, Triều Tiên đã chỉ trích kế hoạch triển khai 2 tàu chiến thường trực ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương của London là một hành động khiêu khích, nghiêm trọng đối với an ninh khu vực và đặc biệt đối với ông lớn Trung Quốc. Một quan chức chính phủ Bình Nhưỡng đã phản pháo phát ngôn của Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace rằng Triều Tiên và Trung Quốc đang cố gắng cô lập Nhật Bản và Hàn Quốc, đồng thời đe dọa tự do hàng hải ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho rằng đây là một kiểu khiêu khích chống lại hai nước Trung Triều, đồng thời khẳng định chính Anh Quốc mới là phía khơi mào xung đột khi điều các tàu chiến của mình vào vùng biển châu Á-Thái Bình Dương xa xôi và vô cớ viện lý do ngăn chặn mối đe dọa từ Bắc Kinh và Bình Nhưỡng. Điều này chỉ dẫn đến sự phản kháng mạnh mẽ từ các quốc gia trong khu vực và gia tăng căng thẳng trên vùng biển vốn đang nhạy cảm do các tranh chấp. Đại sứ quán Anh tại Seoul chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về vấn đề này. Trước đó, London đã tuyên bố sẽ tăng cường sự hiện diện ở châu Á sau khi Trung Quốc ngày càng thể hiện chủ nghĩa đơn phương, bá quyền khi tuyên bố chủ quyền ở nhiều khu vực ở Biển Đông một cách phi lý, trong đó có cả hòn đảo Đài Loan. Chủ tịch Ủy ban các vấn đề quốc tế của Duma quốc gia Nga cáo buộc Washington đang gây sức ép lên Moscow bằng việc nhắm vào các nhân viên ngoại giao nước này. Chủ tịch Ủy ban các vấn đề quốc tế của Duma quốc gia Leonid Slutsky nói với TASS hôm thứ Ba rằng Hoa Kỳ nên ngừng gây áp lực lên các nhà ngoại giao Nga, bởi vì điều này sẽ chỉ cản trở cuộc đối thoại giữa hai nước. Vào tháng 4 năm ngoái, Nhà Trắng đã trục xuất 10 nhà ngoại giao Nga với lý do họ có liên hệ với các cơ quan tình báo. Moscow như thường lệ đã ăn miếng trả miếng bằng cách tuyên bố 10 nhân viên đại sứ quán Mỹ ở Nga là những người không được chào đón và trục xuất họ về nước. Ngoài ra, Nga còn cấm các cơ quan ngoại giao của Hoa Kỳ được thuê công dân nước này. Theo cáo buộc từ Điện Kremlin, Mỹ đã hành động hoàn toàn trái ngược với các thỏa thuận đã đạt được tại cuộc gặp thượng đỉnh của Tổng thống hai nước tại Geneva. Washington nên ngừng gây áp lực lên các đoàn ngoại giao, tình hình phải được cải thiện càng sớm càng tốt, nếu không mọi tuyên bố của Mỹ về việc duy trì các kênh liên lạc sẽ chỉ nằm trên giấy và trong các tuyên bố dành cho báo chí, ông Slutsky nói. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price cho biết Hoa Kỳ không muốn leo thang căng thẳng trong quan hệ với Nga. Ông cho rằng những hạn chế về thời gian thực hiện nhiệm vụ mục đích cân bằng hoạt động của các sứ mệnh. Đáp lại, đại sứ Nga tại Washington, ông Anatoly Antonov trả lời rằng gần đây đã cấp 22 thị thực cho nhân viên đại sứ quán Mỹ ở Moscow, trong khi Washington chỉ gia hạn thị thực cho một tham tán phái viên. Điều này trái với thỏa thuận đã đạt được trước đó. Chuyển sang thông tin về tình hình Trung Đông, một quan chức Iran giấu tên nói với hãng tin Noneil rằng Tehran quyết định hủy bỏ kế hoạch trao đổi tù nhân với Hoa Kỳ do Washington vi phạm trong việc phóng thích những người bị giam giữ.
Tehran và chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã liên lạc về việc trao đổi tù nhân Iran bị giam giữ trong nhà tù của Hoa Kỳ và các quốc gia khác cũng như những người Mỹ bị bỏ tù ở Iran. Với việc Nhà Trắng liên tục vi phạm các điều khoản thỏa thuận, chúng tôi, Tehran, quyết định đình chỉ quá trình trao đổi tù nhân và sẽ loại bỏ vấn đề này khỏi chương trình nghị sự, quan chức này nói với No News. Trong những năm gần đây, Iran đã bắt đầu giữ hàng chục người mang nhiều quốc tịch, hầu hết với tội danh gián điệp, bao gồm một số người Mỹ gốc Iran. Các nhà hoạt động nhân quyền cáo buộc nước này đang cố gắng sử dụng các biện pháp giam giữ để đạt được sự nhượng bộ từ các nước khác, mặc dù Tehran liên tục bác bỏ cáo buộc trên. Tổng thống mới đắc cử của Iran, ông Ebrahim Raisi, hôm thứ Ba cho biết ông sẽ thực hiện các bước để dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt, chuyên chế do Hoa Kỳ áp đặt sau khi giành được sự tán thành chính thức của nhà lãnh tụ tinh thần tối cao để nhậm chức vào cuối tuần này. Thủ tướng Naftali Bennett cho biết Israel đang cân nhắc các hành động thích hợp để đáp trả Iran về việc tấn công vào một tàu chở dầu của nước này ở ngoài khơi Oman vào tuần trước. Israel đang kêu gọi các quốc gia trừng phạt hành động vô lối của Iran, nhưng đồng thời chúng tôi cũng có thể đơn phương trả đũa. Iran đã biết chính xác cái giá phải trả khi đe dọa an ninh của chúng tôi. Người Iran cần hiểu rằng họ sẽ không thể yên ổn khi ngồi ở Tehran và châm ngòi cho các cuộc xung đột ở Trung Đông. Ông Bennett nói. Trước đó, Hoa Kỳ, Anh và Israel đã cùng đổ lỗi cho Iran về vụ tấn công bằng máy bay không người lái, khiến hai thành viên gồm một người Anh và một người Romania thiệt mạng. Tehran sau đó đã phủ nhận mọi liên quan. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Thủ tướng Anh đồng thời lên án gay gắt vụ tấn công và tuyên bố sẽ sát cánh cùng với Israel trong việc tìm ra và trừng trị thích đáng thủ phạm. Trong những tháng gần đây, căng thẳng giữa Israel và Iran liên tục leo thang khi hai bên luân phiên cáo buộc nhau trong các cuộc tấn công tàu dân sự. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.